Ngày hôm nay thì mục sư Daniel của chúng ta đã trở về Việt Nam để có những chuyến truyền giáo cũng như công tác và thăm gia đình của mình. Vì vậy nên là hôm nay thì tôi xin phép được thay thế mục sư Daniel trong sự giảng kinh thánh. Tôi sẽ làm chứng về Chúa trong thì giờ ngày hôm nay. Và vì là mục sư Daniel không có ở đây nên là chúng tôi cũng không thể nào mà có người thông dịch ở đằng sau kia được. nên là tôi sẽ phải vừa nói tiếng Hàn và vừa nói tiếng Việt. 오늘 다니엘 목사님 안 계셔서 제가 통역 자리에 쓸 수가 없는 상황이에요. 그래서 제가 베트남어하고 한국어도 같이 간증은 나누겠습니다. 감사합니다. 간증을 준비하면서 이제 묵상하고 또 묵상하고 그 목사님의 마음은 아십니다. 나눠드리고 싶은 건 너무 많은데 어떻게 이제 조금 짧게 이해할 수 있게 전달하기를 할 수 있는 그 준비 시간이 많이 걸리고 그리고 어렵습니다, 진짜. 너무 죄송스럽고 제가 예배 시간에 집중 안 될 때도 있고 그리고 잠 올 때도 있습니다. 이제 제가 간증을 준비하면서 참 회개해야겠다는 마음이 생겼습니다. 그래도 목사님한테도 죄송스럽고 다음 시간에 예배 꼭 집중하고 하느님 아버지 계셔서 제 정신을 차릴 수 있게 예배를 온 마음으로 드릴 수 있게 하느님께 기도하고 있습니다. 그리고 오늘 이제 여기 서 있는 저를 너무 떨리고 있어요. 이제 개인 이제 친구들한테 가족들에게 간증은 나눌 때가 많은데 근데 교회에서 이렇게 처음으로 강대상을 올라가서 간증을 나누고 있습니다. 그래서 조금 떨리고 그리고 어떻게 나눠야 하는지 좀 걱정합니다. 그런데 하느님 감사하게 하느님 아버지를 항상 저를 뒤에 있고 하느님 아버지 저를 말씀하고 있고 오늘 어떻게 여러분에게 간증을 나누는지 하느님도 참 많이 도와주셨습니다. 하느님께 감사합니다. 그리고 오늘 이제 베트남 친구 국제 그 해양대학교 3명 올 거라고 했는데 아마 이제 상황이 조금 생겨가지고 조금 늦게 올 거예요. 그래서 우리 다 같이 기도해 주시고 많은 친구들을 오고 있는 친구들을 빨리 올 수 있게 조금 기도하기 원합니다. 오늘 이제 새로운 친구들이 많이 오면 좋은데 왜냐면 제가 이제 주로 새로운 분들 위주로 간증을 준비했거든요. 그래도 이제 인터넷으로 듣고 있는 아니면 나중에 들을 분들에게 이제 간증을 나눌 시간이 되겠다고 생각해서 최대한 이제 노력해서 간증을 나눠드리겠습니다. 여기서 이제 다 한국어 잘하는 시분들이 있으니까 한국어 계속 합니다. 이제 베트남어를 해야겠죠. Vì là lần đầu tiên bác được đứng ở trên hội thánh, đứng trước rất là nhiều người như vậy để chia sẻ những cái điều mà Chúa làm trên cuộc đời của mình. Vì thế nên là bác rất là run. Bác cũng đã từng làm chứng cho những người cá nhân, cũng làm chứng cho những tập thể, nhưng mà lần đầu tiên bác đã được đứng ở trên bục giảng như vậy để bác có thể làm chứng về Chúa. Và đây là một điều thực sự rất là tự hào, là một cái điều mà bác rất là cảm ơn Chúa, bởi vì thời gian mà Chúa đã cho bác có thể suy nghĩ về Chúa, có thể nhớ lại hết những cái điều mà Chúa đã làm, những cái điều diệu kỳ Chúa đã làm trên cuộc đời của mình, để giờ phút này bác tóm gọn lại, bác có thể chia sẻ với mọi người, để mọi người có thể cảm nhận được thấy là Chúa đang tồn tại với chúng ta, Chúa luôn luôn ở đằng sau lưng của chúng ta. Và thực sự thì trong cái khoảng thời gian mà bác chuẩn bị lời chứng thì bác đã phải tĩnh nguyện rồi lại suy nghĩ rất là nhiều. Vì thế nên là bác mới hiểu được là ôi, mục sư của chúng ta vào mỗi tuần là mục sư phải chuẩn bị một bài giảng sẽ rất là vất vả. Và đôi khi trong giờ thờ phượng bác có những lúc không tập trung, hay là có những lúc bác bị buồn ngủ, bác phải nghĩ rằng là mình phải
ăn năn trước Chúa, bởi vì đây là tội lỗi của mình, vì mình không tập trung được trong giờ thờ phượng. Cũng xin Chúa Ngài ban thêm sức cho bác để mỗi giờ thờ phượng bác được tập trung, cũng như là tất cả anh chị em chúng ta được tập trung để lắng nghe lời Chúa, hiểu lời Chúa và áp dụng lời Chúa trong cuộc sống của mình. và 오늘 이제 우리 말에 권세 있는 것 아시죠? 그래서 옆에 있는 분들에게 옆에 있는 계신 분들한테 기쁜 마음으로 인사합시다. 오늘 참 감사합니다. 모든 분들에게 이제 예수님 이름으로 축복하고 사랑합니다. 감사합니다. Chúng ta đều biết là trong môi miệng của chúng ta, nếu chúng ta nói trong danh Chúa Giêsu thì chúng ta có năng lực và có chúng ta trong lời nói của chúng ta có năng lực, đúng không ạ? Vì thế là chúng ta hãy cùng nhau chào những người xung quanh chúng ta, cũng như là chào những người trên internet đang tham dự thờ phượng cùng với chúng ta. Xin chào tất cả anh chị em trong danh Chúa Giêsu Christ. Xin Chúa ban phước trên đời sống của anh chị em. Xin cảm ơn ạ. 제 손에 지금 컵 하나 있습니다. 컵이 있는데 이제 여러분 이 컵을 만드는 사람 있다고 이제 아시죠? 그 뜻처럼 이제 제가 오늘 하나님에게, 오늘 보이지 않는 하나님에게 어떻게 우리 볼 수 있는 것을 나누게 드리겠습니다. 우리는 하나님을 보지 않지만 하나님을 만드는 것을 통해서 우리는 하나님을 볼 수 있습니다. 이 모든 만물, 나무, 사람, 그리고 이 건물들도 하나님 만드셨습니다. 특히 오늘 제 삶 통해서 여러분들에게 하나님을 어떻게 존재하고 계신지 나눠드리고 싶습니다. Trên tay bác hiện tại đang là một cái cốc, và tất cả các anh chị em đều biết rằng là cái cốc này có người nào đã làm ra nó, đúng không ạ? Nhưng mà chúng ta lại không thể nhìn thấy cái người đó. Nhưng chúng ta không nhìn thấy cái người đó, nhưng chúng ta vẫn biết rằng là cái người đó tồn tại. Vì thế nên là hôm nay bác muốn chia sẻ đến một đấng mà đấng đó không nhìn thấy được, nhưng mà đấng đó tồn tại thông qua đời sống của bác, thông qua cái điều mà người đó làm trên cuộc sống của bác, thì bác sẽ làm để cho mọi người thấy được rằng là người đó đã tồn tại. Và đấng đó chính là Đức Chúa Trời của chúng ta, là Đức Chúa Trời đã tạo lên tất cả vạn vật trên thế giới này và tạo lên mỗi con người của chúng ta ở đây. Thực ra là bác khi mà còn ở Việt Nam là bác không có tin Chúa, là bác không biết đến Chúa, và bác cũng không thích đạo Tin Lành, bởi vì có rất là nhiều những cái thông tin không được hay cho lắm về đạo Tin Lành đã xuất hiện ở trên internet, xuất hiện ở trên TV. 저는 베트남에서 예수를 안 믿고 그리고 교회를 싫었습니다. 왜냐하면 베트남에서 이 SNS나 TV에서 나온 뉴스들을 기독교에 대해서 참 안 좋은 이제 정보들이 나와 있습니다. 그래서 저는 그 선입견이 있으니까 교회라는 것을, 교인에 대해서 참 안 좋게 봅니다. 그런데 한국에 와가지고 제가 베트남에서 가르쳐주는 한국어 선생님, 저하고 같이 한국에 왔습니다. 그분은 저를 초대해서 처음으로 제가 교회에 갔습니다. 그날에 2016년 크리스마스입니다. 그때 교회 와서 내 생각했던 교회 그렇지 않네요. 사람들이 참 진솔하고 많이 도와주고, 그래서 사랑은 나눠주고, 그리고 그들을 예배 시간에 그들을 예배하는 것을 볼 때 하나님 계시다라고 제가 느껴요. 그는 어떻게 그렇게 참 이제 뜨겁게 예배드리고 뜨겁게 찬양 부르고 있는지, 하나님 안 계셨으면 그들을 그렇지 못한다고 생각합니다. Khi mà tôi đã từng rất là ghét đạo Tin Lành, nhưng mà khi đến Hàn Quốc thì được lời mời của một chị là cái người đã dạy tiếng Hàn cho tôi từ Việt Nam, đã mời tôi đến nhà thờ vào lễ Giáng sinh, và tôi đã dự cái buổi lễ Giáng sinh đó. Khi đó thì tôi thấy rằng là những cái suy nghĩ của tôi về nhà thờ nó hoàn toàn không giống với những cái gì mà mình đã định kiến trước kia. Mình nghĩ rằng là nhà thờ họ dẫn dụ mình, họ cho mình làm, họ gọi là gì, họ tẩy não mình lên là
bác đã không thích nhà thờ, nhưng mà khi mà đến với giờ thờ phượng đó, bác thực sự thấy rằng là cái sự cầu nguyện, cái sự hát tôn vinh, hát ngợi khen Chúa của họ rất là sống động, và dường như Đức Chúa Trời đang ngự ở giữa vòng của họ. Nếu như Đức Chúa Trời không ngự ở đó thì chắc chắn họ không thể nào mà có thể nồng cháy đến như vậy trong sự thờ phượng được. Và vừa rồi anh chị em chúng ta cũng chứng kiến, mỗi anh chị em chúng ta, những người đã tin Chúa rồi, thực sự là phải có Chúa thì chúng ta mới có thể nồng cháy đến như vậy. Chúng ta mới có thể hết lòng, hết tâm sức mình để thờ phượng Chúa, để ngợi khen Chúa đến như vậy. Và vì thế nên là bác cũng tiếp tục đi nhà thờ. 그래서 제가 한국에 올 때부터 그때 계속 한국에 교회를 갔어요. 근데 그때는 저는 한국어를 잘 몰라요. 복음이 뭔지. 그 사람들을 저한테 열심히 복음은 전달했어요. 근데 저는 한국말을 이해를 못하니까 그냥 교회 분위기 때문에 교회는 갔어요. 간단하게. 그리고 주일에 밥도 챙겨주고 차도 챙겨주고, 그래서 교회는 뭐 그냥 쉼터라고 생각했어요. 그 다음에 저는 알바도 생기고 일요일 날에 알바도 있으니까 교회를 못 가게 돼요. 그래서 교회는 그때는 안 갑니다. 그때부터 안 갑니다. 2017년부터 이제 교회를 안 가요. 근데 다행하게 딱 6년 후에 2011년 크리스마스에 저희 집 근처에 있는 외국인 교회가 있습니다. 그들을 이제 인터넷으로 초대했습니다. 그래서 저는 다시 교회에 가겠다고, 마땅히 그때 저는 알바를 그만둬요. 그만둔 시간, 저는 나를 일을 자치려고 일을 그만두는데, 그리고 너무 피곤해서 조금 쉬고 싶어서 일을 그만하는데, 그래서 딱 시간이 나니까 교회는 가요. 시간이 안 나면 아마 교회를 안 갔어요. 그거는 제가 이제 하나님의 뜻이라고 알게 되었어요. Thì khi mà mới đến Hàn Quốc ấy, thì bác đã được họ mời đến để thờ phượng như vậy, thì bác cũng không biết tiếng Hàn, và họ cũng cố gắng giải thích về Chúa bằng tiếng Hàn Quốc, thực sự là mình không có hiểu được hết. Vì vậy nên là bác cũng chỉ đến nhà thờ bởi vì nhà thờ cho cơm ăn, nhà thờ cho xe đi lại, hay là nhà thờ có nhiều người giúp đỡ mình thì mình thích và mình cảm thấy là mình muốn đi nhà thờ vậy thôi. Nhưng mà khi mà đến lúc mà bác có một cái công việc làm thêm vào ngày cuối tuần, vào ngày chủ nhật, thì bác không thể đi nhà thờ nữa, thì bác luôn luôn đi làm và bác lại trở về với cuộc sống của ngày xưa, không đi nhà thờ nữa. Nhưng mà rất là may, 6 năm sau, đúng vào ngày Giáng sinh của 6 năm sau, năm 2021, thì bác đã nhận được lời mời từ một nhà thờ người ngoại quốc ở gần nhà bác sống. Họ mời đến để tham dự chương trình thờ phượng vào ngày Chúa Giáng sinh. Nên là bác đã, đúng cái lúc đó là cũng là lúc mà bác nghỉ cái công việc làm thêm của mình. Thực ra là bác nghỉ công việc làm thêm của mình cũng chẳng phải là nghỉ để mình đi nhà thờ đâu, mình nghỉ để mình nghỉ ngơi trong một khoảng thời gian rất là dài. Lúc đó bác gần tốt nghiệp rồi, nên là bác muốn nghỉ ngơi, bác không muốn làm việc nữa. Với lại cả nên là lúc đó mình nghỉ công việc của mình làm và mình đi nhà thờ. Thế nhưng mà đến bây giờ thì bác nghĩ lại, không phải là đó không phải là do mình muốn đi nhà thờ như vậy đâu, mà chính Chúa đã tạo ra cho mình cơ hội để mình có thể được đến với Chúa, và Chúa đã hướng dẫn mình, đã dẫn dắt mình để đến với giờ thờ phượng hôm đó. Và khi mà đến giờ thờ phượng hôm đó thì nghe những lời của mục sư giảng, hay là nghe những cái lời làm chứng của những anh chị em, thì bác đã cảm thấy là mình bị phục trước Chúa. Không có một cái điều gì sai lệch trong Kinh Thánh nói, và nó đã xảy ra, nó đang xảy ra và nó sẽ xảy ra, và mình bắt buộc phải tin Chúa. 저는 그때 이제 한국에 올지 한 7년 되니까 한국어를 어느 정도 이해하고, 그리고 거기서 베트남 친구들이 있습니다. 목사님이 나눠주는 이제 말씀을 통해서, 그리고 그 친구들을 간증 통해서 저는 하나님 진짜 존재했다. 그리고 예수님은 누구인지 이제 제대로 알고 예수님 믿을 수밖에 없어요. 어쩐지 모르겠어요. 제 마음 그렇게 생겨요. 왜냐하면 하나님의 말씀, 성경에서 말씀하고 있는 것 진짜 이제 일어났어요. 그 이들을. 그리고 일어나고 있어요. 그리고 앞으로도 일어날 거라고 믿고요. 자연스럽게. 그래서 저는 그때부터 계속 교회를 나갔습니다. 지금까지. Vì vậy nên là từ lúc đó thì tôi vẫn
đã bắt đầu đến đi nhà thờ và cho tới tận bây giờ. Và Đức Chúa Trời đã thay đổi tôi hoàn toàn. Có một câu kinh thánh mà tôi muốn chia sẻ với anh chị em trong ngày hôm nay. Đó là câu kinh thánh trong Ê-sai chương 53 câu 6. Xin mời PPT ạ. Đây là một cái câu kinh thánh mà thực sự đã cảm động đến tấm lòng của bác, và là một cái câu kinh thánh như là kiểu một cái cú thúc vào bác để cho bác tin nhận Chúa hoàn toàn. 이 말씀은 저한테 이제 저의 믿음을 더 강력하게 들고 믿기 시작하는 때 이 말씀을 볼 때였습니다. 우리 다 같이 읽어주시면 좋겠습니다. xin mời hội thánh chúng ta cùng đọc câu này. 베트남 분들은 베트남어로, 한국 분들은 한국어로. 우리 같이 읽어보겠습니다. Chúng ta thảy đều như chiên đi lạc, ai theo đường nấy. Đức Giê-hô-va đã làm cho tội lỗi của hết thảy chúng ta đều chất trên người. Amen. Con chiên hay là tiếng Việt Nam mình gọi là con cừu. Tại sao nó lại là con cừu? Tại sao Chúa Trời lại ví chúng ta là con cừu? Tôi đã được nhận cái câu hỏi này từ mục sư và tôi trả lời là vì thịt cừu rất là ngon. Vì thịt cừu và tôi rất là thích món thịt cừu. 양꼬치. 어떤 목사님이 저한테 이 말씀을 이제 저희한테 이해시키기 위해서 이 말씀을 이제 나누셨습니다. 그 나눠주실 때 저한테 물었습니다. 왜 사람은 양으로 이제 여기고 있냐고. 저는 양고기 맛있다고 했어요. 양꼬치는 참 맛있다고. 그리고 양은 좀 얌전하고 양을 좀 귀엽다고. 사람도 그렇게 귀엽게 생기고 그렇게 얌전하다고 생각해서 그렇게 대답했어요. Và tôi cũng trả lời rằng là vì con cừu nó trông rất là ngoan ngoãn, trông nó rất là hiền lành nên là Chúa ví chúng ta như con cừu vậy thôi. Nhưng mà thực sự để hiểu sâu kinh thánh này thì con cừu chúng ta có một cái đặc điểm của nó, đó là con cừu mắt nó không có nhìn thấy được xa. Và con cừu nó cần phải có một cái người để chăn dắt nó. Nó sẽ đi theo cái tiếng chuông. Mọi người thấy ở trong cái phim hoạt hình hay là những cái phim của phương Tây ấy, khi mà nhìn thấy những cái người ta chăn con cừu ấy, thì người ta thường là có những cái gậy và có cái quả chuông trên đầu, người ta lắc thì con cừu nó sẽ đi theo, đúng không ạ? Nó sẽ đi theo cái tiếng lắc và tiếng gọi của người chăn dắt nó. 이제 양을 눈을 아주 안 좋다고 이제 연구가 나왔어요. 그리고 양은 눈이 안 보이니까 목자를 필요합니다. 그 목자를 이 쫑을 입고 이제 흔들리면 쫑을 흔들리는 소리를 듣고 날아가는 거예요. 그래서 양이 한 가지 특징도 있습니다. 양을 항상 걱정합니다. 사람도 항상 걱정하죠. 예수님 믿는 사람도 걱정하죠. Con cừu á, thì nó còn có một đặc điểm nữa, đó là con cừu nó rất là hay lo lắng. Và con người chúng ta cũng như thế, chẳng làm cái gì thì nó cũng lo lắng, chẳng làm cái gì chúng ta cũng lo lắng, đúng không ạ? Có tiền cũng lo, không có tiền cũng lo, ốm cũng lo, mà không có bị sao cũng lo, cứ tự nhiên chúng ta lo thôi. Đó là bản tính của chúng ta và hoàn toàn giống con cừu. Đó là lời mà Chúa đã dùng, vì vậy nên là Chúa đã dùng con cừu để ví với giống với con người. Nó có cả một bằng chứng khoa học luôn ạ. 이제 과학적으로 볼 때 사람은 양 같아요. 하나님의 말씀 참 신실하죠. 그리고 또 PPT 좀 PPT Ê-sai chương 53 câu 6 á. Con chiên đi lạc. Con chiên đã mắt mờ rồi lại còn bị lo lắng nữa mà lại còn đi lạc thì nó sẽ gì ạ? Nó sẽ hoàn toàn rơi vào những cái hoàn cảnh khó khăn và nó dường như là chỉ một cái điều gì trực chờ cái sự nguy hiểm đến với nó. Con sói có thể đến bắt nó bất cứ lúc nào. 양은 이제 길을 잃었습니다. 참 걱정하고 눈 안 보이는 양을 이제 잃었습니다. 그 상황에서 아주 위험한 상황이고 언젠가는 늑대를 바로 와서 잡아먹어요. 우리도 그렇습니다. 우리도 예수님 안 믿으면 항상 이제 위험 요소가 주변에 있습니다. 항상 우리 공격하고 있습니다. 그 세력은 사탄 마귀입니다. 이제 성경을 통해서 사탄 마귀도 알게 되었습니다. 저는
그 전에 사탄 마귀 있다고 생각하지 않습니다. 없다고 생각했어요. 과학 믿는 사람이니까요. Vì tôi cũng và con chiên đi lạc thì nó cũng lo lắng như con người chúng ta, luôn luôn có những cái yếu tố tấn công, và yếu tố tấn công đó chính là ma quỷ Satan. Và tôi biết được ma quỷ Satan thông qua Kinh Thánh. Trước đó thì tôi không có tin vào ma quỷ, và vì là tôi rất là tin vào khoa học, nhưng tôi không tin vào ma quỷ. Nhưng mà thực sự là khi mà đọc Kinh Thánh á, nó có rất là nhiều những cái thông tin về khoa học, và thực tế là và làm tôi rất là ngạc nhiên. Ví dụ như là cái cách mà Đức Chúa Trời tạo lên mặt trăng và mặt trời. Ở cái thời điểm đó thì con người ta vẫn tin rằng là trái đất là trung tâm của vũ trụ, nhưng mà Đức Chúa Trời đã phán rằng là Ngài đã tạo lên một vầng sáng lớn, một vầng sáng nhỏ là mặt trời và mặt trăng để quản trị trái đất. Như vậy thì ở cái thời điểm đó Đức Chúa Trời nói, người ta tin rằng là trái đất là trung tâm, nhưng mà Chúa đã nói rằng trái đất không phải trung tâm. Trái đất chịu ảnh hưởng bởi mặt trăng và mặt trời, và nó rất là khoa học. Còn rất là nhiều điều khoa học khác, nhưng mà thời gian thì không có đủ. Vì vậy nên là hẹn mọi người ở dịp sau thì mình sẽ có thể chia sẻ với mọi người về những cái khoa học trong Kinh Thánh. 과학적으로 볼 때 이제 저는 과학을 믿으니까 이제 신은 존재하다고, 마귀 존재하다고 생각하지 않았어요. 부정했습니다. 그런데 성경 말씀을 읽어볼 때, 참 과학적이네. 하나님을 그 당시 사람은 이 지구는 우주의 중심이라고 생각했을 때 하나님은 섰습니다. 하나님을 달과 해를 만들었습니다. 그리고 달과 해를 지구는 중심이 아니라 달하고 해가 지구를 영향을 주고 있습니다. 참 많은 이제 과학 정보들이 있는데 시간이 좀 부족해가지고 나중에 기회가 되면 제가 이제 나눠드리겠습니다. 어떻게 과학적인 성경을 내용이 있는지 다음 시간에 제가 나눠드리겠습니다. 그리고 이제 Đức Giê-hô-va đã làm cho tội lỗi của hết thảy chúng ta đều chất trên người. Chúng ta là những con, Đức Chúa Trời là đấng đã sáng tạo ra con người chúng ta. Và nếu như chúng ta rời xa Đức Chúa Trời thì chúng ta cũng sẽ như con chiên đi lạc này, bị nguy hiểm, đúng không ạ? 하나님은 우리 사람을 만들었습니다. 근데 우리 하나님은 이 죄 때문에 떠났습니다. 우리는 양과 같이, 저도 제 인생도 그렇습니다. 예수님을 믿기 전에 저는 항상 걱정하고 내일은 어떻게 될지 몰라서, 그래서 제가 선택하는 삶을 내가 주인이다, 나는 내 삶의 주인이다, 원하는 것 이제 다 합니다. 그래서 술도 하고 담배도 하고 이제 할 수 있는 거 다 해요. 다른 사람을 생각하지 않고 내가 원하는, 부모님도 생각하지 않는, 부모님 원하는 거 귀에 듣고 이 길에 나가요. 안 들려요. 왜냐면 내가 내 주인이니까 내가 맞는 것대로 하는 거예요. 하고 싶어서 하는 거예요. Chúng ta như con chiên đi lạc, và cuộc sống của chính bác trước khi tin Chúa cũng như vậy. Trước khi tin Chúa thì vì là bác có tin vào thần, có tin vào quỷ gì đâu, nên là bác luôn luôn là làm theo ý muốn của mình. Bác muốn mình được làm chủ cuộc sống của mình. Nhưng mà bác lại luôn luôn lo lắng và không biết là ngày mai mình sẽ như thế nào. Nên là ngày hôm nay bác đã chọn cái cuộc sống là mình sẽ làm những điều mình thích. Đó là một cái lối sống rất là cũng là thịnh hành hiện nay, đó là cái lối sống YOLO, đúng không ạ? Bạn chỉ sống một cuộc đời. Nên là bác cũng hút thuốc lá, bác cũng uống rượu, bác cũng làm tất cả những điều mình thích. Bác không có nghe lời của bố mẹ, bởi vì bác nghĩ rằng là mình là chủ cuộc đời của mình, nên là những cái điều gì mà mình thích thì mình cứ làm thôi. Mình chết đi thì mình đâu có làm được nữa, nên là mình phải làm những cái điều mà mình mong muốn chứ. Nên là một ngày bác có thể hút tới hơn một bao thuốc lá. Nhưng mà thật là kỳ diệu, bởi vì Chúa đã thay đổi con người bác, thay đổi hoàn toàn con người của bác. Bác biết mình là ai, mình đến từ đâu và bác cần phải làm gì. Vì thế nên là con người của bác đã được thay đổi. Và chủ đề của bác chia sẻ trong ngày hôm nay đó là được làm mới mình trong Chúa Giêsu. Tại sao lại là được? Tại sao lại là được mà không phải là làm mới mình trong Chúa Giêsu? Bởi vì chính Chúa đã thay đổi cuộc đời của bác, chứ không phải bác tự thay đổi cuộc đời của mình. Vậy nên bác đã chọn chủ đề đó là được thay đổi mình trong Chúa Giêsu.
제가 왜 오늘 말씀을 이제 예수님 안에서 나를 바꾸셨다라는 주제를 이제 주제의 의미는 저는 제 인생을 바꾸지 않고 예수님을 제 인생을 바꾸셨습니다. 그리고 예수님을 어떻게 바꾸는지 이 시간에 나눠드리겠습니다. 처음에 저는 신분을 바꿨습니다. 제 출신을 바꿨습니다. 이 말씀을 제가 재벌집을 이제 재벌 아들이라고 발견했다는 것이 아니에요. Không phải là cái xuất thân của bác đầu tiên là bác được thay đổi, đó là cái xuất thân của bác, cái thân phận của bác được thay đổi. Nó không phải là cái việc mà bác được trở thành con trai của nhà tài phiệt, mà ở đây bác biết được rằng là mình do Đức Chúa Trời tạo ra, chứ không phải tổ tiên của mình là những cái con vật, con khỉ, con vượn. 저는 하나님을 만들었습니다. 동문으로 이제 không phải là do tiến hóa, đúng không ạ? 동문으로 사람 이제 됐다는 것이 아니고 하나님을 저를 만들었습니다. Vì vậy nên là khi mà nếu như mà chúng ta tin rằng là chúng ta được tiến hóa bởi những con động vật đó, thì có phải là bây giờ khi mà bác đến với lại cả sở thú, bác sẽ phải nói với con khỉ, con vượn rằng là ôi con chào ông, con chào cụ không ạ? 만약에 사람을 이제 동물원으로 진화됐다라는 것을 이제 인정하면, 우리가 동물원을 가면 원숭이에게, 닭에게, 모든 동물에게 조상님 안녕하세요 그렇게 해야 되잖아요. 근데 아닙니다. 저는 예수님을, 하나님을, 저를 만들었습니다. 참 이제 hay là người Việt Nam ta có cái câu nói là con ông giời đó. Con ông trời thì có phải là cao quý không ạ? 이제 참 존귀하는 출신입니다. 영광이신 하나님, 능력 있는 하나님, 저를 만드셨습니다. 그래서 vì vậy nên là tôi luôn luôn cảm thấy tự tin về cái xuất thân của mình. Chúng ta không cần phải là, mình không phải gọi những cái con động vật là tổ tiên của mình nữa. Và con người chúng ta thì thường hay là có những cái lo lắng, đúng không ạ? Có những cái điều không hài lòng, không thỏa mãn về mình. Không thỏa mãn về mình, dường như là con người chúng ta luôn luôn có sự không thỏa mãn. 사람들을 이제 불만족감이 항상 있습니다. 항상 내에 있는 것에 대해서 만족하지 않습니다. 저도 마찬가지입니다. 근데 예수님을 믿은 후에 예수님 안에서 생각을 바꿨습니다. 모든 것에 대해서 저는 만족합니다. Tôi luôn luôn khi mà ở trong Chúa, tôi đã thay đổi về suy nghĩ của mình. Tôi luôn luôn hài lòng về tất cả mọi thứ. Bởi vậy mà con người không hài lòng về tất cả mọi thứ, nên là đặc biệt là ngoại hình của mình. Con người thường hay không hài lòng về ngoại hình của mình. Vì thế nên là chúng ta muốn chúng ta trở nên đẹp hơn, chúng ta muốn chúng ta trở nên hoàn hảo hơn trong mắt của mình. Nên là những cái trung tâm thẩm mỹ, những cái thẩm mỹ viện hiện nay đang nổi lên rất là nhiều, đúng không ạ? 사람들을 자기 외모에 대해서 가장 불만족합니다. 그래서 이제 성형 외과들을 계속 생기고 성형 정년 병원들이 많이 생기잖아요. 사람들을 다 이제 코 바꾸고 싶고, 눈 좀 크게 되고 싶고, 몸은 좀 섹시하게 되고 싶고, 온몸을 고쳐요. 자기 외모에 대해서 만족하지 않으니까. 저도 마찬가지입니다. 제 가족에서 이제 피부 감한 색깔은 저밖에 없습니다. 부모님도 하얗고 형아도 하얗고 저만 피부가 감아요. 피부가 감해요. 그래서 어릴 때부터 이제 뭐냐 하면은 어릴 때부터 자신감이 없었어요. 항상 자기 외모에 대해서 불만족하고, 나는 좀 하얗게 되고 싶고, 특히 한국에 와서 한국 사람 좀 크잖아요. 키가 크고 인물도 잘생기고, 더 이제 자신감이 없어져요. Đặc biệt khi mà bác luôn luôn không hài lòng về bản thân của mình, về cái ngoại hình của mình. Bởi vì gia đình của bác không có ai ra mà ngắm như thế này hết. Bố mẹ của bác cũng da cũng rất là sáng, anh trai của bác da cũng sáng, mà có mỗi mình bác da đen thôi. Nên là bác luôn luôn cảm thấy rằng là mình bị tự ti về cái ngoại hình của mình. Thêm nữa là đặc biệt là khi mà sang đến Hàn Quốc, thì ôi người Hàn Quốc họ rất là đẹp, họ rất là cao ráo, họ rất là sáng sủa, đẹp trai, xinh gái.
và cái tự ti của mình nó lại càng gia tăng. 근데 하나님을 감사합니다. 저는 예수님 닮았습니다. 예수님을 우리 이제 생각했던 예수님은 그림에 있을 때 예수님은 참 이제 하얗고 덩치가 크고 참 예쁜 예수님인데 성경을 어떻게 예수님을 묘사했습니까? 이사야 53장 2절 읽겠습니다. 우리 다 같이 읽겠습니다. Người đã lớn lên trước mặt Ngài như một cái chồi, như cái rễ ra từ đất khô. Người chẳng có hình dung, chẳng có sự đẹp đẽ. Khi chúng ta thấy người, không có sự tốt đẹp nào cho chúng ta ưa thích được. Đức Chúa Trời đã xuống với thế gian này với một cái bộ dạng không hề đẹp đẽ. Mọi người có nhìn thấy cái cây, cái chồi, cái rễ của cái cây mà nó lại còn mọc ở ra đất khô nữa thì nó như thế nào? Nó quặt, nó rất là còi cọc, nhìn nó rất là xấu. 이제 마른 땅에서 나온 뿌리 어떻게 생겼습니까? 마르고 보기 안 좋잖아요. 그런데 예수님은 어떻게 됐습니까? 부활하실 때 영광하신 몸을 입었습니다. 저도 그런 믿음이 있어서 아무리 이제 이 세상에 저는 못생기지만 나중에 저는 예수님처럼 영광한 몸을 입을 거라고 알고 있어서 이 세상에 아무 이제 못생겨도 예수님 닮으니까 모든 이제 기독교인들을 예수님 닮고 싶잖아요. 저는 이미 예수님을 닮고 있어서 참 다행이라고 생각했어요. Tôi đã từng rất là tự ti về bản thân mình, nhưng mà khi mà cảm ơn Chúa vì biết đến Chúa và Kinh Thánh đã miêu tả về Chúa, chúng ta thường nghĩ rằng là Chúa Giêsu rất là đẹp đẽ thông qua những bức tranh, những bức tượng về Chúa mà chúng ta biết đến. Chúa Giêsu hồng hào, Chúa Giêsu cao lớn, tóc dài, da trắng, đúng không ạ? Nhưng mà thực sự là Kinh Thánh đã viết rằng là Chúa Giêsu không hề đẹp đẽ. Vì vậy nên là tôi rất là tự hào. Mọi người tin, mọi cơ đốc nhân đều muốn được mình trở thành lên giống Chúa Giêsu, đúng không ạ? Thế nhưng mà tôi thực sự là tôi chẳng cần thay đổi gì. Tôi đã giống Chúa Giêsu ngay tại hiện tại rồi, nên là tôi đã rất là, từ lúc đó tôi cảm thấy rất là tự tin về bản thân mình, tự tin về ngoại hình của mình và tự tin rằng là trên thế giới này không có ai giống tôi hết. Tôi là duy nhất, tôi là độc đáo nhất được Đức Chúa Trời tạo ra. 이 말씀을 볼 때 저는 참 자신감이 생겨요. 저는 잘생깁니다. 저는 하나님 형상으로 만들었습니다. Và tôi được tạo nên bởi hình Đức Chúa Trời. Trong câu Kinh Thánh Sáng Thế Ký chương 1 câu 26 có viết rằng 창세기 1장 26절에서 이렇게 써져 있습니다. Đức Chúa Trời phán rằng chúng ta hãy làm nên loài người như hình ta và theo tượng ta, đã quản trị loài cá biển và các loài chim trời. Tôi được tạo lên giống với hình của Đức Chúa Trời, vì vậy nên tôi chẳng có gì mà tôi cần phải tự ti về bản thân mình nữa. 저는 하나님 형상으로 만들어졌습니다. 그래서 저는 이제 자신이 생기고 자기 몸을 예쁘고 이제 이 세상에서 유일하라고 알고 되었습니다. 다른 사람은 부럽지 않고 저는 특별하게 하나님은 잘 만들었습니다. 저를. 그래서 예수님 안에서 자신감을 생겼습니다. Vì vậy nên là trong Chúa Giêsu, cái sự thay đổi của tôi đó là sự tự tin của tôi đã được xuất hiện. Tôi không còn bị tự ti về ngoại hình của mình nữa, tôi không còn tự ti về những cái điều mà mình không làm được nữa. Và 한 가지 더 이제 하나님 안에서, 예수님 안에서 바꾸는 것은, 저는 항상 이제 그 전에 저는 항상 걱정합니다. 그리고 뭐 하려고 할 때 항상 준비 잘해야 일을 잘 될 거라고 생각했고, 그렇게 열심히 준비했습니다. 공부도 열심히 했고 모든 것은 다 최대한 열심한 마음으로 준비했습니다. 그런데 안 된 때가 있습니다. 일을 내 생각처럼 안 된 때가 참 많습니다. 준비 아무리 잘해도 안 됩니다. 그런데 예수님 안에서 그렇게 생각을 바꿨습니다. 안 될 거라고 알고 있습니다. 준비 아무리 잘 준비해도 안 될 거라고 이미 알고 있습니다. 근데 예수님 안에서 안 된다라고 이미 알고 있습니다. 왜? 내가 하나님 인도하는
때로 안 가면 이제 한국어로 뭐라 하지 갑자기 일을 안 된다. 하나님 가르쳐 주는 대로 하나님 인도하는 대로 안 가면 모든 일을 잘 안 됩니다. Và đứng trước những khó khăn khi mà trước khi tin Chúa là bác luôn luôn muốn mình phải chuẩn bị rất là kỹ. Mình phải có tiền thì mình mới làm được cái này, mình mới làm được cái kia. Nếu như không có là mình sẽ rất là lo lắng và mình phải làm như thế nào để mình chuẩn bị thật là kỹ trong cái công việc đó. Thế nhưng mà hầu như là những cái việc mà mình đã chuẩn bị kỹ rồi ấy, thì cái kết quả của nó cũng chẳng như mình mong muốn. Và bây giờ bác đã biết lý do là tại sao. Bởi vì cái điều đó nếu như bác tự làm với bản thân, tự làm với ý muốn và năng lực của bản thân mình thì chắc chắn sẽ không được. Mà bác phải làm theo cái ý muốn của Đức Chúa Trời, làm theo cái sự sắp đặt của Đức Chúa Trời. Và có rất là nhiều những cái ví dụ, những cái trải nghiệm của bác ở trong Chúa khi mà bác đã được thay đổi về cái vấn đề này. Đó là khi mà hồi xưa khi mà không có tiền là bác không dám làm cái gì đó đâu. Hay là không có cái điều gì chắc chắn là bác không dám làm điều đó. Ví dụ như là muốn phải đi đâu đó hay là muốn làm cái gì đó là phải thật sự là làm việc chăm chỉ để kiếm tiền đã rồi mới đi. Thế nhưng mà đến cái hôm mà ví dụ như là bác đi du lịch chẳng hạn, bác đã kiếm rất là nhiều tiền để gom để cái ngày đó đi du lịch. Thế nhưng mà vào cái ngày hôm đi du lịch đó, bạn của bác từ bên Nhật thì không bay được bởi vì visa bị hủy và trời hôm đó mưa rất là to, chẳng đi được nữa. 저는 여행하기 위해서 돈은 많이 준비했습니다. 돈이 없으면 여행을 못 간다고 생각했습니다. 그래서 돈은 열심히 벌었는데 그 여행 가는 날에 제 친구 일본에서 비자 취소됐고 그날에 비가 참 많이 와서 못 가는 거예요. 못 갔어요. 그래서 돈을 준비했는데 여행을 못 가요. 잘 준비했는데 내 마음대로 이제 일을 완성되지 않아요. 그리고 저는 부산 이제 한 가지 하나님의 뜻대로 가면 그렇게 준비 필요 없습니다. 왜냐하면 준비 안 해도 하나님이 원하시면 그 일을 될 거라고 하나님은 잘 준비해 주신다고 알게 되었습니다. 저는 부산에 올 때 대구에서 이제 교회에 옮기려고 걱정을 많이 했는데 어떻게 되는지, 부산에 가면 어떤 일을 해야 하는지, 그리고 어디 집을 돈이 없는데 어떻게 집을 구할 수 있는지. 왜냐면 대구에서 반값을 참 사고 이제 보증금도 적어요. 한 10만 원, 20만 원인데 부산에서 적어도 한 300, 500 그렇게 돼요. 보증금이. 근데 어떻게 부산에 갈 수 있는가 생각했어요. 왜냐면 저는 부산 이제 수용로교회 수용로교회 가고 싶다고 마음을 먹었습니다. 하나님은 인도해 주는 대로. 그리고 어떤 일을 해야 하는지도 잘 모르겠는데 돈이 없는데 일을 해야 되지 생각했습니다. 그런데 이제 예수님을 믿고 하나님을 잘 준비해 주겠다고 생각해서 마음 먹고 일을 그만두고 교회를 옮기고 수용로 교회를 왔습니다. 집을 구할 때 제가 부동산을 많이 물어봤거든요. 보증금은 비싸고 딱 제가 3월 1일 날에 와야 돼요. 왜냐면 3월 2일부터 준근해야 되니까 일도 잡고 하나님은 이제 일을 없다고 걱정했는데 하나님은 일을 이제 마련해 주셨습니다. 근데 집을 아직 없습니다. 2월 준근해야 되는데 1월 2일에 일을 해야 되는데 1일에 집이 없습니다. 보증금은 300, 500 그때 저는 100만 원밖에 없습니다. 참 기도하고 하나님의 것이 나는 집이 필요하다. 집이 없으면 어떻게 준근해요 내일. 갑자기 이제 인터넷 보고 100만 원짜리 보증금 100만 원에 25만 원 집이 생겼더라고요. 바로 구하고 바로 계약 쓰고 집을 마련됐습니다. 제가 아무리 걱정해도 필요 없습니다. 하나님 아버지 잘 준비해 주셨습니다. Khi mà tôi đã đến với Busan, tôi chuyển nhà thờ từ dưới Daegu xuống đây ấy, thì trước khi chuyển này tôi rất là lo lắng. Mình phải, nếu như lúc trước là mình phải tìm được việc trước này, phải tìm được nhà ở trước này, phải chuẩn bị sẵn mọi thứ thì lúc đấy mình mới đi. Thế nhưng mà khi mà
mình tin Chúa rồi ấy, mình biết rằng là Chúa sẽ chuẩn bị cho mình rồi ấy. Nên là bác cầu nguyện với Chúa. Chúa ơi, bây giờ con phải làm gì? Con tìm con làm công việc gì? Con ở đâu? Xin Chúa sắp xếp cho con, nếu như Chúa muốn con đi. Thế là ngày mùng 2 bác phải đi làm, và ngày mùng 1 tháng 3 vẫn chưa có nhà. Bác cầu nguyện là Chúa ơi, bây giờ con phải làm như thế nào? Làm gì có nhà mà mai đi làm thì đi từ đây đi đến chỗ làm rất là xa. Thế là khi mà lên mạng tìm, đột nhiên nó xuất hiện một cái nhà có 1 triệu, cọc tiền cọc có 1 triệu và 250.000 một tháng. Nó rất là vừa với cái túi tiền của bác ngay lúc đó. Đúng lúc mà bác có thể chuẩn bị được cái nhà đó. Ôi, vậy thì bác đã nghĩ ra rằng là mình chẳng cần phải lo lắng cái điều gì hết. Mình cứ làm theo những điều mà Chúa đã sắp xếp cho mình và đã sắm sẵn cho mình. 또 한 가지 그 나눌 수 있습니다. 하나님은 제가 모르게 미리 준비해 줬습니다. 저는 중국어를 서울에 쓴데 이제 그때 2019년 서울에서 일했습니다. 중국 관광객들이 많습니다. 거기서 이제 판매한 제가 동대문을 갈 때 신발을 사려고 하는데 신문 가게 가서 저를 외국인인 줄 알고 한국말 할 수 있는 줄 알고 직원들을 저한테 중국어를 합니다. 그리고 제가 알바한 자리에서도 중국 관광객이 많이 와서 영어로 안 되고 한국어로 안 되고 저는 중국어 안 돼요. 그래서 제가 마음 먹고 중국어 다음 학기부터 배워야겠다. 그래서 중국어를 신청하고 중국어 배웠어요. 중국어를 중국 사람한테 이제 이야기하고 싶고 일을 한테 편하기 위해서 배웠는데, 교회를 2012년 교회에 왔을 때 2012년 교회 왔을 때 제가 딱 오자마자 그 교회에서 중국어 하고 계신 분 나갔습니다. 그래서 어쩔 수 없이 제가 그 자리에 중국어 통역 자리 들어갔습니다. 와, 하느님을 이렇게 나를 쓰고 싶다. 나를 중국 사람들 욕하고 싶어서 중국말을 배우고 싶은데, 왜냐면 그때 일을 할 때 중국어를 못하니까 너무 짜증나요. 그리고 중국 사람은 시끄럽다고 이제 싫었어요. 중국 사람 이제 욕하고 싶어서 중국말을 배웠는데, 하나님은 중국어를 이제 중국어 통역 말씀을 나눈 때 쓰시는 거고, 나를 이제 생각했던 거 아닌데, 생각하지 않는 건데 하나님은 그렇게 나를 쓰고 있다. 그래서 그때 저도 기도했습니다. 하나님, 하나님을 위해서 나를 뭐 해야 하는지, 하나님은 나를 뭐 해야 하는 것을 원합니까? 그렇게 기도하면서 하나님 아버지를 저 마음 감동하고, 그때 딱 베트남 SNS에서 참 아주 많은 이제 안 좋은 소식들이 있습니다. 사람들이 죽이고, 그리고 환경은 안 좋고, 그리고 베트남을 볶음은 필요하다고 마음은 감동했습니다. 이제 저한테 베트남 좀 이제 볶음은 전달하라. 나는 너를 한국어 이렇게 잘하는 것, 그리고 너를 이제 똑똑한 머리를 주는 이유가 너를 볶음은 전달하라. 그렇게 저한테 말씀하셨습니다. 그래서 제가 그때부터 마음 먹고 신학 공부하겠고, 나중에 베트남에서 사역하겠다라는 마음을 먹었습니다. Khi mà có rất là nhiều những cái điều mà Chúa chuẩn bị cho tôi, có những cái điều mà thực sự là tôi không nghĩ rằng là Chúa đã chuẩn bị cho tôi, nhưng thực sự là điều đó là điều mà Chúa để chuẩn bị cho tôi, để tôi làm một cái việc gì đó. Ví dụ như là khi mà tôi năm 2019 tôi có đi làm ở trên Seoul, thì khi đó ở trên Seoul thì mọi người biết là có rất là nhiều khách du lịch Trung Quốc, và thậm chí là ở những cái cửa hàng bán quần áo, bán giày dép á, khi mà họ gặp tôi, họ cũng nói với tôi bằng tiếng Trung Quốc, mặc dù là lúc đó tôi chẳng biết tiếng Trung Quốc, nên là tôi rất là tức và quyết định là sẽ về học tiếng Trung Quốc. Và khi mà học tiếng Trung Quốc được rồi, khi mà nói được một ít tiếng Trung Quốc rồi, khi mà đi đến nhà thờ ấy, đúng cái lúc mà tôi đi đến, một thời gian sau thì cái người mà thông dịch tiếng Trung Quốc đã rời khỏi nhà thờ, và tôi
vào thay cái vị trí đó. Thì lúc đó tôi mới nhận ra rằng là Đức Chúa Trời cho mình học tiếng Trung Quốc để mình làm cái công việc này, chứ không phải là mình học tiếng Trung Quốc để mình đi chửi khách du lịch Trung Quốc, để mình tức, hay là mình để mình nói chuyện với người Trung Quốc như là ý mình muốn ngày xưa đâu. Và từ lúc đấy là tôi đã cầu nguyện với Chúa rằng là Chúa ơi, Chúa chuẩn bị cho con những cái điều như vậy thì con cần phải làm gì. Thì lúc đó Chúa cảm động tấm lòng tôi là Chúa đã cho tôi rất là giỏi tiếng Hàn Quốc, Chúa đã cho tôi có cái đầu thông minh. Và ngay cái lúc mà tôi cầu nguyện đó thì ở trên mạng có rất là nhiều những vụ giết người, những vụ hiếp dâm ở Việt Nam trên mạng. Chúa cho tôi nhìn thấy cái điều đó, và tôi cần thiết là nếu như có Chúa thì những cái điều này không xảy ra. Và Chúa cảm động tấm lòng tôi là hãy đi truyền giao danh của ta. Con cần phải trở thành một người đi truyền giao danh Chúa. Vì thế là tôi đã quyết định là tôi vào trường thần học để tôi đi học. Và tôi tin rằng là tôi sẽ có thể làm được những cái điều Chúa đã giao cho tôi, vì Chúa sẽ luôn luôn ở đằng sau tôi và giúp đỡ tôi. Cũng xin mọi người cầu nguyện cho tôi trong cái việc mà tôi sẽ đi học vào trường thần học, để tôi có thể trở thành một người truyền giao danh của Chúa, để biết về Chúa nhiều hơn, và để phấn hưng đất nước Việt Nam của mình, để cho đất nước Việt Nam của mình có nhiều người biết đến Chúa. 그래서 저는 여러분한테 부탁하는 거, 3월 달에 내년 3월 달에 저는 신학 갑니다. 신대원 갑니다. 그래서 여러분은 저희를 위해서 기도해 주시고, 그리고 베트남을 위해서 베트남의 복음을 잘 전달할 수 있고, 베트남은 많은 사람들을 예수님 믿고 삶을 바꾸고 이제 아주 아쉬운 일을 벌어지지 않도록 좀 기도하기 원합니다. Một cái điều nữa mà tôi có thay đổi đó là cái hy vọng của tôi đã thay đổi. Hồi xưa thì tôi chỉ hy vọng rằng là mình sẽ trở thành người giàu có, mình sẽ hy vọng là mình rất là đơn giản, mình chỉ hy vọng một cái cuộc đời này thôi. Mình hy vọng mình trở thành người giàu, mình hy vọng mình có một cuộc sống ấm no, mình hy vọng là gia đình của mình được hạnh phúc. Nhưng mà khi mà biết đến Chúa, tôi đã thay đổi. Tôi không hy vọng một cái đời này nữa, mà sự hy vọng của tôi là sự hy vọng về đời đời. Bởi vì tôi biết rằng là sau khi chết thì tôi cũng sẽ được sống lại như Chúa Giêsu đã sống lại. 저는 예수님 믿기 전에 항상 이 세상만 꿈을 꿉니다. 부자가 되고 좋은 직장은 잡고 잘 구직하고 저의 가족은 행복하게 살 수 있게 희망했습니다. 그런데 이제 예수님을 믿고 예수님을 알고 희망을 바꿨습니다. 저는 영원한 삶을 희망합니다. 소망하고 있습니다. 죽어도 하나님처럼 예수님처럼 부활해서 영원한 생명을 얻고 영원하게 예수님 같이 이 새로운 땅은 새로운 하늘을 이제 통치하는 것을 희망합니다. Tôi đã vì thế nên là cho dù ở cuộc đời này có rất là nhiều những điều khó khăn đi chăng nữa thì tôi cũng luôn luôn vui mừng về điều đó, bởi vì những cái khó khăn đó nó chẳng là gì với tôi cả, bởi vì tôi biết chắc rằng là mình sẽ được vượt qua những khó khăn đó, và mình tin Chúa thì mình sẽ được sống một cuộc sống đời đời. Nên là cho dù có khó khăn đến mấy thì cũng có một cái đấng ở đằng sau tôi luôn luôn giúp đỡ tôi, luôn luôn chuẩn bị sẵn cho tôi, và tôi sẽ làm theo những cái điều mà cái đấng Đức, những cái điều mà Đức Chúa Trời đã giao cho tôi và đã chuẩn bị cho tôi. Một cái nữa đó là trước khi mà tin Chúa thì tôi hay đi xem bói, bởi vì rằng là mình không biết ngày mai của mình như thế nào, nên là mình muốn biết trước, mình lo sợ về những cái điều đó. Và nếu như mà không chỉ bản thân tôi đâu mà có rất là nhiều người Việt Nam thường là có cái việc là đi xem bói hay là đi, nhưng mà khi mà bói ra ấy thì người ta Việt Nam mình có câu là bói ra ma quét nhà ra rác mà. Nên là khi mà xem bói toán ấy, những cái điều mà tốt đẹp nó xảy đến với chúng ta chỉ một phần thôi, hầu như những cái phần không tốt đẹp á nó sẽ đến với chúng ta nhiều hơn. Những cái người thầy bói đó họ sẽ nói với chúng ta những cái điều không tốt đẹp. Ví dụ như là sắp tới là có cái hạn nào đó, sắp tới là phải cẩn thận trong cái gì đó, và nếu như mà vì có những cái hạn đó nên là cần phải cúng giải hạn. Và gia đình của tôi cũng thế. Khi mà đi xem bói có những cái điều mà người ta nói là không tốt á, thì mình có đi cúng sao giải hạn, hay là ở chùa có cái gọi là hóa cái nghiệp duyên từ kiếp trước á.
Nhưng mà khi mà cái điều đó mà nó thực sự mình thực sự là không gặp phải cái hoạn nạn đó ấy, thì con người chúng ta sẽ nói rằng do mình đi cúng dường, do mình đã dâng sao giải hạn nên mình đã vượt qua được hoạn nạn. Nhưng mà khi mà cái hoạn nạn nó xảy ra thì chúng ta lại nói rằng là họa đến thì không thể tránh được. Thế nên là nó có rất là cái sự mâu thuẫn ở đây. Nhưng mà khi mà biết đến Chúa thì tôi biết rằng là gì? Con người sống trên đất này chắc chắn sẽ gặp những thử thách, gặp những khó khăn. Nhưng Chúa sẽ là đấng giúp đỡ chúng ta vượt qua những thử thách và khó khăn đó. Nếu như chúng ta tin Chúa thì chúng ta vượt được qua, không phải bằng sức của mình mà bằng sức của Chúa giúp đỡ chúng ta. Nên là tôi rất là vui mừng về sự khó khăn, bởi vì tôi biết rằng là Chúa đã ban sự khó khăn này và Chúa sẽ giúp tôi vượt qua nó. tôi không cần phải dùng của sức của mình để có thể vượt qua. 베트남에서 저는 이제 전보입니다. 이제 사주, 이제 운명 어떻게 되는지 점쟁이 가서 묻고 제 인생을. 근데 그 사람들을 저희한테 항상 좋은 소식보다 안 좋은 소식 많이 나눠줘요. 만약에 다음 달에 교통사고 좀 조심하라고, 만약에 이런 거 있으면 그 사람들을 돈은 내면 내가 제사를 드리고 너는 이제 환난을 지나갈 수 있다. 만약에 그 환난을 진짜 이제 안 생기다는 것, 안 생기면 내가 이제 예배를 드리니까, 우리는 제사 드리니까 이제 환난을 안 만났구나라고 생각하고, 근데 안 좋은 일 진짜 생겨요. 우리는 이거는 운명이다. 이거는 나의 이런 일을 꼭 생겨야 된다. 나 피할 수 없다. 참 이제 조금 합리하지 않아요. 왜냐하면 우리가 믿는 것, 제가 그때 믿는 것은 참 허망하고 정확하지 않아요. 근데 이제 예수님 안에서 저는 알아는 것은, 예수님 믿는 사람 고통은 만나겠다, 이렇게 성경에 적었습니다. 고통을 내 힘으로 해결되지 않고 꼭 하나님이 주신 힘으로 그 어려운 일을 극복할 수 있다. 그래서 저는 그렇게 알고 있으니까 아무리 고통이 와도 하나님을 가는데, 하나님 주세요, 해결해 주세요, 진심한 마음으로 기도할 때 하나님을 응답해 주시고, 하나님을 어려울 때 권해 주시고, 그리고 안 권해 줄 때 있습니다. 내 기도했는데 응답해 주지 않는 때가 있습니다. 그때도 처음에 제가 처음 기도할 때 하나님은 저를 시험을 이제 한 시험이 있습니다. 하나님, 이 시험을 잘 칠 수 있게 도와주세요. 그렇게 했는데, 근데 공부 열심히 안 했어요. 공부 열심히 안 했고 시험도 당연히 제대로 못 쳤어요. 근데 그때 하나님에게, 기도하는데 왜 안 도와줘요? 기도했는데 하나님은 기도하면 들어주신다고 이제 말씀해 주셨는데 왜 안 들어줘요? 믿음은 떨어져요. 근데 이제 더 예수님 믿고 믿음은 튼튼한데, 하나님은 나를 쓰고 있다. 나도 노력해야지. 나도 노력 안 하면 당연히 안 돼요. 왜냐면 하나님은 공평하시는 분이니까. 그냥 열심히 안 하면 하나님은 도와줄 수가 없습니다. 마음 바꾸고 몸도 바꾸고 출신도 바꿨습니다. 저는 완전 새로운 사람이 되었습니다. 제 3대로 제가 술, 담배 좋아하고 술, 담배 통해서 어려움을 극복하려고 하다가 안 되고, 예수님을 믿고 이제 믿음은 있고 희망은 있고, 아무리 어려움은 없고, 어려움에 대해서 이제 근심한 마음 없고, khi mà trước khi tôi tin Chúa thì tôi có những cái hy vọng về những cái đời này. Tôi dùng những cái chất kích thích để tôi có thể trải qua được cái khó khăn, hay là để quên đi một cái điều gì đó tạm thời ở trước mắt. Thế nhưng khi mà biết đến Chúa rồi thì tôi không còn cái tấm lòng lo sợ, tôi không còn cái sự lo sợ về những cái điều khó khăn sẽ xảy đến với mình nữa. Tôi có một xuất thân mới, một cái xuất thân hoàn toàn rất là vinh hiển, bởi vì tôi được Đức Chúa Trời tạo nên.
Và thông qua cái điều mà tôi làm chứng ngày hôm nay, hy vọng rằng là Chúa Trời sẽ cảm động lòng của các anh chị em ở đây, để những người nào đã tin thì càng thêm tin, và những người nào chưa tin thì chúng ta cũng cảm nhận được rằng là Chúa tồn tại, và chúng ta cùng nhau hướng về Chúa, cầu nguyện với Chúa để Chúa làm cho chúng ta thay đổi cuộc đời của mình, và từ đó chúng ta tin Chúa càng thêm, chúng ta càng yêu Chúa hơn. 그래서 제 간증을 통해서 여러분 믿는 분들을 더 믿고, 아직 믿음이 없는 분들을 하나님은 마음을 감동시켜 주시고, 하나님은 여러분의 인생을 이제 역사하게 해주시고, 기적은 일어나게 해주시고, 여러분은 예수님은 누구인지 알고, 복음 뭔지 다 알고, 그리고 예수님을 예배하는 삶을 살기 원합니다. 감사합니다. Cảm ơn tất cả mọi người vì đã lắng nghe. Bây giờ tôi xin phép được cầu nguyện. Chúa ơi, con cảm ơn Chúa vì cơ hội mà Chúa đã cho chúng con, cho bản thân con đứng trước hội chúng để con chia sẻ những cái điều mà Chúa làm trên cuộc đời của chúng con, trên cuộc đời của chính bản thân con, để con có thể được thay đổi theo hướng tốt hơn. Con không còn lo lắng, con không còn sợ hãi những khó khăn về cuộc đời này nữa, nhưng bởi vì con biết rằng con được tạo nên bởi Đức Chúa Trời. Đức Chúa Trời luôn luôn ở đằng sau con, luôn luôn giúp đỡ cho con mặc dù có những khó khăn. Thế nhưng mà con luôn luôn không phải dùng sức của con, mà con dùng chính những sức lực mà Chúa ban cho con để con có thể vượt qua được những khó khăn đó. Và cảm ơn Chúa vì nhờ có Chúa con có được sự bình an trong mọi sự. Con hài lòng với bản thân mình. Xin Chúa Ngài cũng cảm động tấm lòng của những anh chị em trong hội chúng ở đây, cho những người đang nghe lời chứng của con trên internet nữa, để cho tất cả những người đã nghe lời chứng này có thể biết đến Chúa, có thể tin Chúa và có thể sống vì Chúa. Xin Chúa Ngài phấn hưng hội thánh Sương Lô cộng đồng người Việt của chúng con. Xin thay đổi tấm lòng của những anh chị em trong hội thánh. Những anh chị em nào chưa tin, xin Chúa hãy làm cho anh chị em tin. Những anh nào đã tin rồi, xin Chúa hãy làm cho những anh chị em của chúng con có đức tin càng thêm mạnh mẽ, để thông qua chúng con nhiều người Việt Nam có thể biết đến Chúa. Thông qua chúng con, dân tộc Việt Nam có thể trở thành dân tộc của Chúa, dân tộc thờ phượng Chúa, và dân tộc được cứu rỗi, có cuộc sống đời đời. Con cảm ơn Chúa hết lòng và con cầu nguyện trong danh Chúa Giêsu Christ. Amen.